Nếu phải chọn một phát minh đã làm vua chúa mất ngai, hiệp sĩ biến mất, thành quách trở nên lỗi thời thì đó chính là súng. Chỉ với một người lính bình thường, không cần cơ bắp, không cần phải luyện võ mười mấy năm, chỉ cần bóp cò là có thể hạ gục một kỵ sĩ quý tộc mặc giáp nặng hàng chục kg. Khoảnh khắc đó, trật tự của thế giới cũ đã sụp đổ. Nhưng súng không xuất hiện trong một đêm, nó là kết quả của rất nhiều bước đi sai, đúng, tình cờ và cả tai nạn. Nhưng bản chất của súng lại không bắt đầu từ chiến tranh, cũng không bắt đầu từ tham vọng chết chóc, mà bắt đầu từ một mong muốn rất hiền lành của con người, đó là tìm kiếm sự bất tử. Tại Trung Quốc, các đạo sĩ luyện đan đã miệt mài thử nghiệm những công thức kỳ lạ với một niềm tin rất thật rằng nếu trộn đúng các thứ, con người có thể sống mãi và uống vào trong người. Trong quá trình đó họ vô tình trộn lưu huỳnh, than củi và diêm tiêu. Trường sinh thì không thấy đâu, nhưng thứ họ tạo ra lại có một đặc tính hoàn toàn ngoài dự định. Nó bốc cháy và phát nổ. Thứ hỗn hợp ấy về sau được gọi là thuốc súng. Ở giai đoạn đầu, thuốc súng không hề mang hình hài của một vũ khí. Nó được dùng để tạo ra pháo hoa trong lễ hội, dùng trong nghi lễ để tạo tiếng nổ xua đuổi tà ma, và đôi khi chỉ đơn giản là để biểu diễn những hiệu ứng ánh sáng khiến người xem kinh ngạc. Với con người thời đó, thuốc súng là một thứ kỳ ảo chứ không phải là công cụ của chiến tranh. Nhưng rồi rất nhanh, một sự thật nhanh chóng được nhận ra. Nếu thứ này nổ đủ mạnh thì nó không chỉ tạo ra ánh sáng và tiếng động, nó có thể đẩy vật đi. Khoảnh khắc nhận thức đó chính là lúc lịch sử bắt đầu rẽ hướng. Bước sang thế kỷ 10, thế kỷ 11, người Trung Quốc tạo ra một thứ vũ khí mới gọi là hỏa thương. Về hình thức nó rất thô sơ, một ống tre hoặc về sau là ống kim loại nhồi thuốc súng bên trong. Khi kích hoạt, hỏa thương phun ra lửa, khói kèm theo mảnh kim loại, mảnh sứ hoặc bất kỳ thứ gì có thể gây sát thương. Nó không bắn xa, không chính xác nhưng cực kỳ đáng sợ, đặc biệt là về mặt tâm lý. Đối phương chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra thì đã bị lửa, khói và tiếng nổ áp đảo. Điều quan trọng nằm ở chỗ này. Hỏa thương vẫn chưa phải là súng, nhưng về nguyên lý, nó đã mang trong mình đầy đủ cấu tạo của một súng, gần như là như vậy. Nó có một ống để dẫn hướng, có thuốc nổ để tạo lực đẩy và có vật bị đẩy ra phía trước. Chỉ cần thêm thời gian và cải tiến, thứ này chắc chắn sẽ tiến hóa thành một vũ khí hoàn chỉnh hơn. Từ thời điểm đó, khái niệm vũ khí bắn bằng thuốc súng chính thức ra đời, dù con người lúc ấy chưa gọi tên nó là súng. Khoảng thế kỷ 12 đến thế kỷ 13, một bước tiến mang tính quyết định xuất hiện khi người Trung Quốc bắt đầu thay ống tre bằng ống kim loại. Kim loại không cháy, không vỡ một cách dễ dàng và giữ được áp lực nổ tốt hơn. Nhờ vậy, lực nổ của thuốc súng được dồn lại hiệu quả hơn, viên đạn bay xa hơn, mạnh hơn và nguy hiểm hơn rất nhiều. Đây chính là thời điểm mà súng sơ khai đầu tiên trong lịch sử nhân loại xuất hiện một cách rõ ràng. Thế nhưng có một điều rất đáng chú ý, dù đã đặt tay lên ngưỡng cửa của kỷ nguyên súng ống, người Trung Quốc lại không đẩy phát minh này thành vũ khí cá nhân đại trà. Thay vào đó, họ tiếp tục thiên về pháo, hỏa tiễn và các loại vũ khí diện rộng, phục vụ cho chiến tranh quy mô lớn hơn là trang bị cho từng binh sĩ. Chính sự lựa chọn đó đã khiến hành trình của súng không dừng lại ở Trung Quốc, mà tiếp tục trôi đi băng qua những con đường thương mại để rồi sang phương Tây và làm thay đổi toàn bộ lịch sử chiến tranh thế giới. Qua con đường tơ lụa, thuốc súng và khái niệm súng đã lan sang châu Âu. Người châu Âu nhìn thấy thứ này và lập tức hiểu ra một điều. Nếu mà cải tiến nó, toàn bộ chiến tranh sẽ thay đổi. Họ đã bắt đầu đúc nòng dày hơn, dùng đạn chì và cải tiến cơ chế kích nổ. Đến thế kỷ 14, súng thần công đã xuất hiện khắp châu Âu. Thành đá từng bất khả xâm phạm bị phá vỡ chỉ trong vài ngày. Những khẩu súng cá nhân đầu tiên trên chiến trường châu Âu thực ra cũng không hề ngầu như trên phim. Chúng nặng, cồng kềnh, bắn chậm và cực kỳ khó sử dụng. Mỗi phát bắn cần rất nhiều thao tác, từ châm lửa, nạp thuốc, nhét đạn cho đến căn chỉnh thô sơ. Trong mắt giới hiệp sĩ thời đó, súng bị coi là thứ vũ khí nặng nề, thiếu danh dự, thậm chí bị xem thường so với kiếm và thương. Nhưng lịch sử thì không quan tâm đến danh dự, lịch sử chỉ quan tâm đến hiệu quả. Bước ngoặt đầu tiên là khi cơ chế mồi lửa xuất hiện. Thay vì phải châm lửa thủ công, người lính chỉ cần một thao tác đơn giản để kích nổ thuốc súng. Súng vẫn chậm nhưng đã bớt phụ thuộc vào kỹ năng cá nhân. Tiếp đó, khóa bánh xe ra đời, cho phép tạo tia lửa bằng cơ học, ổn định hơn và ít phụ thuộc hơn vào điều kiện thời tiết. Và cuối cùng, khóa đá lửa xuất hiện, đơn giản, bền bỉ, dễ sản xuất hàng loạt. Chính cơ chế này đã biến súng từ món đồ thử nghiệm trở thành vũ khí thực chiến. Bước sang thế kỷ 16, thế kỷ 17, súng không còn là thứ lạ lẫm trên chiến trường. Nó trở thành vũ khí cá nhân phổ biến, được trang bị cho bộ binh trên diện rộng. Từ đây, lịch sử quân sự chính thức sang trang. Những hiệp sĩ mặc áo giáp thép từng là nỗi khiếp sợ của chiến trường giờ trở nên lỗi thời. Áo giáp dù dài đến đâu cũng không đủ sức chống lại một viên đạn chì bay với tốc độ cao. Kiếm và giáo, những vũ khí đòi hỏi cả đời luyện tập, dần mất đi vai trò trung tâm. Ưu thế quân sự của tầng lớp quý tộc vốn dựa trên dòng dõi, tiền bạc và thời gian huấn luyện dài hơi bắt đầu sụp đổ. Điều mang tính cách mạng nằm ở chỗ này.
Súng đã khiến cho bạo lực trở nên khó kiểm soát. Chỉ cần vài tuần huấn luyện, một người nông dân bình thường cũng có thể trở thành một lính bắn súng đủ sức hạ gục một hiệp sĩ được đào tạo nhiều năm từ nhỏ. Chiến tranh không còn là sân chơi của thiểu số tinh hoa mà trở thành cuộc đối đầu của những đội quân đông đảo được tổ chức và trang bị đồng đều. Từ khoảnh khắc đó, quyền lực bắt đầu dịch chuyển. Nó không còn nằm trọn trong tay giới quý tộc mà chuyển sang tay những nhà nước có khả năng tổ chức, huấn luyện và trang bị quân đội quy mô lớn, nhất là súng. Súng không chỉ giết hiệp sĩ mà còn đặt nền móng cho quân đội hiện đại và nhà nước tập quyền sau này. Vậy thì ai là người phát minh ra súng? Câu trả lời là không một ai cụ thể cả. Người Trung Quốc là những người đã phát minh thuốc súng. Họ tạo ra vũ khí bắn bằng thuốc súng đầu tiên. Người Trung Đông và châu Âu đã hoàn thiện kim loại, hoàn thiện cơ chế, biến súng thành công cụ trên chiến trường hiệu quả. Súng là đứa con chung của nhiều nền văn minh, không thuộc độc quyền của một cá nhân. Súng đã thay đổi cả thế giới, không chỉ bằng bạo lực. Khi nhắc đến súng, người ta hay nghĩ đến cái chết. Nhưng nếu chỉ nhìn súng như một công cụ như vậy thì vẫn là quá hẹp. Thực tế súng đã làm được một việc lớn hơn rất nhiều. Nó viết lại toàn bộ cách con người tổ chức xã hội, quyền lực và chiến tranh. Trước khi có súng, chiến tranh gắn chặt với chế độ phong kiến. Ai sinh ra trong gia đình quý tộc thì có điều kiện luyện tập từ nhỏ, có áo giáp, có ngựa chiến, có vũ khí tốt. Quyền lực quân sự gắn với dòng máu. Muốn làm tướng, trước hết phải sinh ra đúng nhà, sinh ra đúng vạch đích. Nhưng khi súng xuất hiện và trở nên phổ biến, điều đó đã bị cắt đứt. Một viên đạn không quan tâm anh là quý tộc hay nông dân, nó không phân biệt huyết thống. Và chính điều đó đã góp phần làm chế độ phong kiến suy yếu từ gốc rễ. Khi tầng lớp hiệp sĩ mất vai trò quân sự, vua chúa cũng không thể tiếp tục dựa vào các lĩnh chúa địa phương để bảo vệ ngai vàng. Thay vào đó họ buộc phải xây dựng đội quân thường trực do nhà nước trực tiếp kiểm soát. Quân đội này không dựa trên lòng trung thành cá nhân mà dựa trên lương bổng, kỷ luật và tổ chức. Đây là bước ngoặt cực kỳ quan trọng, bởi từ đây nhà nước bắt đầu trở nên mạnh lên, còn quyền lực phân tán kiểu phong kiến thì dần tan rã. Súng cũng âm thầm thay đổi cả bộ mặt thành phố. Trước đó thành quách được xây cao với những bức tường dày để chống lại thang, giáo và cung tên. Nhưng trước Đại Bác và hỏa lực súng ống, những bức tường cao ấy trở thành mục tiêu hoàn hảo. Thành phố buộc phải xây lại, tường thấp hơn, dày hơn, có góc nghiêng, có pháo đài hình ngôi sao. Chỉ riêng việc này thôi cũng đủ để cho thấy súng không chỉ ảnh hưởng đến chiến trường mà còn định hình cả cách sống của con người. Quan trọng hơn, súng tạo ra quân đội chuyên nghiệp theo đúng nghĩa hiện đại. Chiến tranh không còn là cuộc so tài cá nhân giữa những chiến binh tinh nhuệ, giữa những người võ lâm cao thủ, mà trở thành bài toán của huấn luyện đồng loạt, đội hình, hậu cần và sản xuất vũ khí. Một đội quân mạnh không còn là đội quân có những cá nhân xuất chúng, mà là đội quân được tổ chức tốt nhất. Và tầng sâu nhất, súng đã là một việc mang tính cách mạng. Nó xóa bỏ lợi thế sinh học trong chiến tranh. Trước kia, khỏe hơn, nhanh hơn, cao hơn, xa hơn là một lợi thế sống còn. Nhưng với súng, sức mạnh cơ bắp không còn quyết định. Một người nhỏ con, thậm chí yếu ớt, nếu được huấn luyện đúng cách, vẫn có thể trở thành một chiến binh nguy hiểm. Bạn không cần khỏe, không cần võ nghệ cao cường, chỉ cần biết cách bóp cò. Bạo lực không còn là đặc quyền của thiểu số tinh hoa, mà trở thành thứ mà bất kỳ xã hội nào có tổ chức, có công nghiệp, có kỷ luật đều đụng đến. Và từ đó thế giới bước vào kỷ nguyên mà quyền lực không nằm trong cánh tay, không nằm trong cơ bắp, mà nằm trong công nghệ, nằm trong tổ chức và khả năng sản xuất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.